Xin chào tất cả các bạn, video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách vẽ quả mâm xôi. Đầu tiên chúng ta cần chuẩn bị đó chính là một hộp bọc sáp, một cây bút chì, một cây bút dạng, một cục tẩy, cuối cùng là một tờ giấy A4. Chúng mình bắt tay vào làm nhé.